Nhóm Đinh Thập Tự mến chào quý ông bà và anh chị em. Xin mời mọi người nhấn nút đăng ký kênh để theo dõi những video mới đến từ chúng con. Kính thưa cộng đoàn, ngày 14 tháng 3 năm 2022, trên trang Facebook cá nhân cha du xe Nguyễn Văn Tịch, giáo phận Xuân Lộc, có chia sẻ về việc cha bị băng nhóm lừa đảo lấy tiền trong tài khoản ngân hàng. Sau đây, chúng con mời cộng đoàn cùng theo dõi để đề phòng, cảnh giác trước thủ đoạn lừa đảo tinh vi này. Lừa đảo để lấy thông tin cá nhân và tiền trong tài khoản. Tôi vẫn được cảnh báo về những chiêu trò lừa đảo tiền trong tài khoản kiểu này. Tôi cũng được những người bị hại đến xin cầu nguyện lấy lại số tiền đã lỡ chuyển cho họ rồi mà không thể lấy lại. Nhưng đến lượt mình, tôi vẫn bị chúng lừa. Nhưng rất may mắn là nhận ra, gọi đến ngân hàng khóa tài khoản và báo tin lại cho công an biết sự việc. Chiêu trò chúng dẫn dắt tôi đi vào bẫy của chúng. Một cuộc điện thoại tự xưng là Thu, nhân viên của Điện lực Sài Gòn, nói tôi có đăng ký một đồng hồ điện ở Sài Gòn với số đăng ký, ngày, nơi kinh doanh và hiện đang nợ một số tiền. Điện lực thông báo và sẽ đưa ra tòa vì không trả tiền. Cô ta đề nghị tôi đi báo công an Sài Gòn với nội dung đang bị người khác mạo danh để ngăn chặn, trả lại công bằng và nhờ công an xác nhận báo án. Cô ta đề nghị được giúp tôi bằng cách kết nối với công an Sài Gòn nhờ công an giúp. Tôi đồng ý và họ kết nối máy với công an Sài Gòn. Anh tự xưng là Thượng úy Tùng, đang làm việc tại phòng cảnh sát Sài Gòn, bảo tôi khai báo sự việc. Sau đó, họ xem lại hồ sơ và cho biết thêm tôi đang dính líu vào một tổ chức buôn bán ma túy xuyên quốc gia hàng ngàn tỷ đồng. Băng nhóm này đã dùng tài khoản ngân hàng của tôi để buôn bán ma túy, rửa tiền. Anh ta còn gọi điện thoại qua Viber với hình ảnh của sắc phục công an để tôi tin đó là sự thật. Cuối cùng, anh ta bảo tôi khai báo thông tin cá nhân như lời khai bằng lời nói và đặc biệt khai thác xem tôi có tài khoản ngân hàng, tài sản gì không. Họ yêu cầu giữ bí mật tuyệt đối vì đây là đường dây buôn bán ma túy xuyên quốc gia. Họ đề nghị tôi kết nối với một công an khác tận ngoài bộ, đang thụ lý hồ sơ buôn bán ma túy này. Tôi đồng ý. Một anh tự xưng là Đại tá Long, công an ngoài bộ gọi điện thoại nói về vụ án và bảo tôi sẽ bị phạt tù chung thân nếu đây là sự thật. Và để gỡ rối, gỡ một việc tai hại từ trời rớt xuống, họ đề nghị cung cấp thông tin cá nhân nhiều hơn. Mà chủ đích vẫn là tài khoản ngân hàng, mật khẩu, số OTP chuyển khoản. Sau cùng vẫn là mật khẩu để lấy tiền trong tài khoản hay chuyển khoản cho họ giữ dùm. Cuối cùng, tôi đã nhận ra đường dây lừa đảo của họ, lập tức đánh số trực tiếp khóa tài khoản trên điện thoại và gọi đường dây nóng lên ngân hàng khóa tài khoản kịp. Tôi báo công an việc này và cho họ coi hình ảnh người lừa đảo mặc sắc phục công an khi anh ta gọi Viber. Tôi thấy miệng họ khớp với lời nói, nhưng hình ảnh hơi bị giật và chỉ nói trong vòng 30 giây. Không biết đây có phải chính họ hay là lại lấy hình ảnh khác thế vào. Rơi vào mạng lưới lừa đảo, đây là một tổ chức và đã lừa được nhiều người. Tôi xin chia sẻ kinh nghiệm. Bình tĩnh, họ thường đánh vào việc lo lắng của mình với những vấn đề cá nhân, công an, tù tội để hù dọa làm nạn nhân mất tinh thần và dẫn nạn nhân vào bẫy của họ. Số điện thoại của họ thường có 2 số 00 đầu, đây là số ma và sẽ chẳng truy lại được. Giữ bí mật, bọn chúng hù dọa không được tiết lộ, nếu không giữ sẽ có tội nặng hơn. Mục đích để không khai báo công an kịp thời và không cho người khác xen vào thì họ sẽ bị lộ. Việc này hoàn toàn sai, đừng nghe theo. Nếu được, bảo tôi liên lạc với công an địa phương hỏi thông tin hay quen biết công an hoặc cho người thân biết để chúng không còn khuynh đảo và mình tỉnh lại được. Cung cấp thông tin cá nhân, đặc biệt mật khẩu hay chuyển khoản để họ giữ dùm, xong việc họ sẽ gửi lại. Tuyệt đối không cung cấp mật khẩu hay chuyển khoản. Nếu đã làm thì liên lạc số nóng ngân hàng đề nghị họ khóa tài khoản hoặc bấm số trực tiếp khóa tài khoản. Mục đích của chúng vẫn là lấy tiền từ tài khoản ngân hàng qua chuyển khoản hay lấy mật khẩu rồi chúng khóa tài khoản và tự lấy tiền. Thực sự, đây là đường dây chuyên lừa đảo, hoạt động bằng nhiều cách, nhưng cuối cùng vẫn là thông tin cá nhân và tài khoản ngân hàng hoặc chuyển khoản cho chúng. Các cha cũng bị nhiều và hầu như các ngài đều nhận biết và thoát ra được. Người ta vẫn bảo tôi có các linh hồn và Chúa phù hộ. Qua việc này tôi thấy đúng như vậy. Xin tạ ơn các đấng, các linh hồn. Xin cảm ơn tất cả quý vị và các bạn đã luôn cầu nguyện và cùng tôi chung tay cho sứ vụ bảo vệ sự sống.
Xin Chúa và các vị phù hộ chúng ta. Linh mục Giuse Nguyễn Văn Tịch. Xin được đưa hình ảnh lên, nếu quý vị nào bị hại và có hình ảnh giống vậy thì cho công an biết, hoặc nếu họ lợi dụng hình ảnh này thì cũng báo lại để đính chính. Xin cảm ơn. Kính thưa cộng đoàn, qua những thông tin được cha chia sẻ, hy vọng mọi người đã có thêm những cảnh giác cho bản thân và hơn hết, xin mọi người hiệp ý cầu nguyện cho các cha luôn được bình an, được Chúa gìn giữ trong sứ vụ thiêng liêng của mình. Đinh Thập Tự cảm ơn quý ông bà và anh chị em đã đón xem. Xin Chúa chúc lành cho tất cả mọi người. Và đừng quên đăng ký kênh để theo dõi những video mới đến từ chúng con.